All right, welcome to the Business Resource Open House. Let's welcome your host, Jennifer Ness Tucker. I believe. Hello, everybody. Welcome, welcome, welcome. We are super excited. Many of you know this is not the first Business Resource Open House. I believe it's the second one that we've done virtually. We are super duper excited to welcome you all to the business of community. Before we leave here today, you will have a different definition of community, okay? So for those of you that are inside the Zoom, please, please, please type in the chat what community means to you. Community, maybe one word or two. What does that mean to you? And for those of you that are on Facebook Live, on all the different channels that we are broadcasting, type in your Facebook, what does community mean to you? One or two words. What is community? For me, it's a sense of belonging, okay? And so for today, by the time you leave, hopefully your definition will be one that is positive and that will be restored and renewed. So this is going to be an amazing broadcast. So get ready for some amazingness, okay? The whole theme for today, I don't want you to forget it, it's the business of community. We are pretty much tired of transactional economies, right? We want something that's more relational. We want to build this community here in Washington amongst all of us, not just in Seattle, not just in King County, but in the entire state and also the entire world. And we're going to do that today in a way that some of you have never experienced. So I'm super duper excited to introduce some of our interpreters. Yes, this thing is live streamed with 4 different languages, okay? So let me introduce our interpreters first. I want to introduce you to our Chinese interpreter. We have Lillian Young. Introduce yourself, Lillian. Thank you so much, Lillian. If you speak Chinese, if Chinese is your primary language, if you would like to hear this presentation in Chinese, go to the Chinese channel below, okay? Next, we have Vietnamese, and we have Levine Tran. Introduce yourself, Levine. Thank you so much, Levin. If you speak Vietnamese, if you'd like to hear this presentation in Vietnamese, please choose the Vietnamese channel below. Thank you. Next, we have Spanish, and we have Iris Viveros. Hi, Iris. Introduce yourself. Hola, buenos días. Mi nombre es Iris Viveros y estoy muy emocionada de estar aquí con ustedes en esta reunión para hablar de la importancia de la comunidad. Oh, Iris, this is John. I just turned on your interpretation. Can you go back to the English channel?
Thank you so much, Iris. I understood that un poquito. Of all the languages, that's the only one that I can understand. Un poquito. Okay. The next language we have is Amharic. Okay. And we have Fitsum Barum. Hi, Fitsum. Could you introduce yourself, please? Thank you so much, Fitsum. Now, if you speak Amharic, please join us on the Amharic channel below. The amazing part about this is you can stay on the English channel if English is your preferred language, or you can go to any of our Chinese, Vietnamese, Spanish, or Amharic. I hope I'm saying that right because I'm new to that language as well. And I'm sorry. Oh, you went to the channel. Thank you so much. Now, before we get started, I have to introduce you to two amazing folks. I've been knowing these folks for quite some time. They are doing amazing things in our community. And the way I define community is just a sense Trước khi chúng ta bắt đầu, tôi sẽ xin giới thiệu với quý vị hai người rất là quan trọng ở trong phòng này. Và sau đó tôi sẽ giới thiệu một số người, quý vị một số người ở trong này sẽ nói chuyện cho chúng ta. Và bây giờ tôi xin giới thiệu với quý vị cô Angela và ông Jay. Xin chào mọi người. Tôi tên là Angela. Hôm nay tôi sẽ nói với quý vị về cộng đồng là gì. Tôi Angela, tôi làm một chuyến viên về hướng Nam, hướng Tây Nam, và tôi làm việc với ông Jay để mở ra cái phòng này cho quý vị tham dự vào để quý vị tìm hiểu về làm như thế nào để chúng ta tạo dựng một cộng đồng tốt và mạnh hơn. Xin chào mọi người và mong mọi người tới để tham dự. Xin chào mọi người, tôi là Jay. Tôi hân hoan chào đón tất cả mọi người đến phòng để tham dự. Tôi là một người làm việc tại thư viện. Và hôm nay tôi đến đây để tham dự và chia sẻ với mọi người một số công việc và tôi đã làm trong thời gian qua. Xin quý vị tham dự vào bằng cách ghi danh vào trang mạng để tham dự vào phòng. Với sự tham dự quý vị rất là quan trọng đối với chúng tôi. I appreciate that, both Angela and Jay. Appreciate you. Cảm ơn tất cả mọi người. Bây giờ chúng tôi sẽ chào cô Angela và ông Jay và chào đón họ trở lại. Behind the scenes, somebody may need to mute because I hear some tap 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 tap. But I do want to say this, guys. We are live. This information that's going to be shared. Bây giờ tôi muốn nói với quý vị, bây giờ hiện tại chúng ta là đang sống, nghĩa rằng là tất cả những gì chúng ta đang diễn tiến ở đây là rất là sống động. Đây là một cái tài nguyên mở rộng trong đồng của chúng ta về làm sao về kinh doanh ở trong cộng đồng, mở rộng cho tất cả mọi người, tất cả mọi nơi để chúng ta tham dự vào đây để chúng ta coi những cái hệ thống như thế nào. Và hiện tại bây giờ tôi đang nhìn vào cái chatbot, tôi thấy một cái người đã nói là cộng đồng là gì? Cộng đồng là một căn nhà. Tôi rất thích đó, tôi rất thích cái ý nghĩa đó. Cộng đồng có nghĩa rằng chúng ta, tất cả chúng ta, mọi người cùng với nhau, sát cánh với nhau. Cái cộng đồng của chúng ta như thế nào? Chúng ta cần sẽ tụ lại với nhau
cùng thay đổi một cách tốt hơn. Và cộng đồng có thể là ngang nhau và cùng hiểu với nhau để cùng thay đổi cuộc sống mới tốt hơn. Cộng đồng nghĩa là tình yêu. Tất cả mọi người biết vào đây, tất cả những ý nghĩa của cái chữ cộng đồng rất là tốt. Và kế tiếp tôi sẽ giới thiệu mọi người một người rất là quan trọng đối với tất cả mọi người. Cô ta là một cái người hội họa rất là giỏi. Cô là một người vẽ ra một cái bức tranh hoàn hảo cho tất cả mọi người ở trong cộng đồng. Qua một cái giới thiệu, qua một cái công việc của tất cả mọi người ở trong cộng đồng, cô ta sẽ vẽ ra một cái bức tranh sống động để chúng ta cùng nhìn thấy cái bức tranh đó. Tôi là một người hội họa, chuyên hội họa về những cái hình ảnh, qua những cái lời nói, qua những cái ý nghĩa của tất cả mọi người để phóng tác ra một cái bức tranh cho tất cả mọi người cùng nhìn vào cái cuộc sống nó ý nghĩa và tốt đẹp như thế nào. Tôi rất là hứng thú để tham dự vào cuộc họp ngày hôm nay. Tôi cảm thấy rất là hứng thú. Đây là một cái cuộc họp rất là kỳ diệu và tôi cảm thấy rất là hứng thú. Và tôi thấy tất cả mọi người cùng ở trong này, cùng hiện diện trong này và nói những cái ngôn ngữ khác nhau. Tôi không có thể tưởng tượng nổi. Đây là một cuộc họp rất là đối với tôi rất là hứng thú. Thì tất cả những cái ngôn ngữ nó nghĩa là sao đối với tôi? Đó là cộng đồng. Đây là một cái biểu tượng đối với tôi rất là hứng thú, rất là tốt đẹp. Chúng tôi muốn sự liên hệ, chúng tôi có một sự gắn bó. Thế tới tôi sẽ giới thiệu với quý vị một người. Because this is interactive. That's the reason why we didn't just record this and show it to you. It's interactive, okay? Và trong cái cuộc họp này chúng ta cũng có ghi âm lại để cho tất cả mọi người cùng nghe sau đó. Và tới đây tôi sẽ giới thiệu với quý vị một người tạo ra cái buổi họp này. Ông ta tên là John Chen. Để làm tạo cái cuộc họp này rất là hoàn hảo và thành công thì quý vị xin chọn vào cái chỗ Zoom ở đây. Hôm nay tất cả đầu tiên chúng ta lần đầu tiên trong cái buổi họp này tôi đã làm việc với ông Jay, làm việc ở trong thư viện. Chúng tôi có một cái người đi tức là một người không có trở ngại về ngôn ngữ. Chúng tôi đã có tạo nên, ông Jay đã tạo nên cái subtitle, nghĩa rằng là quý vị có thể nhìn thấy cái chữ hàng phía dưới để những người không có thể nghe được thì họ có thể hiểu được những cái ý nghĩa trong cái buổi họp hôm nay. Ở đây chúng tôi có những cái phương tiện cho quý vị. Nếu mà quý vị có thể muốn nghe ở cả hai ngôn ngữ khác nhau thì quý vị có thể cả hai nghe hoặc là nghe cả hai bên, thì quý vị cũng có thể nhấn vào cái chữ side by side speaker. Và kế đến quý vị có thể nói chuyện bằng đánh vào cái hàng ở bên gọi là chat. Quý vị có thể đánh vào đó những cái gì mình có thể muốn nói, thay vì mình có thể thổ lộ bằng lời nói của mình thì mình sẽ đánh vào đó. Thì chúng tôi sẽ nhìn theo chat hoặc là những câu hỏi mà quý vị có thể đánh vào đó. Quý vị có thể đánh những cái câu hỏi có liên quan về vấn đề thương mại thì quý vị có thể đánh vào đó. Và chúng tôi sẽ trả lời cho quý vị trong một thời gian 90
buổi họp hôm nay là chúng ta có 90 phút. Chúng ta sẽ coi qua những cái câu hỏi của quý vị qua chat và chúng ta sẽ trả lời cho quý vị. Đó là quý vị thấy ở đằng kia có nhiều người rất là thông minh, có nhiều người đã phát minh ra những cái phương tiện để chúng ta cảm thấy nó dễ dàng hơn. Thì quý vị thấy đó, ở trong phòng này có nhiều người tới đây và hỗ trợ cho quý vị. Thì quý vị cũng có thể là tất cả mọi người trong này có thể hỗ trợ cho quý vị tất cả những phương tiện mà quý vị cần, hoặc là quý vị có thể nhắm vào một cái người nào đó nói về một cái phương tiện nào đó, thì quý vị có thể viết xuống tên của người đó hoặc hỏi chúng tôi, thì chúng tôi sẽ đưa những cái phương tiện cho quý vị để quý vị hỏi, hoặc là ở dưới màn hình chúng tôi có cái quý vị có thể nhấn vào, ví dụ như là đưa tay lên, vỗ tay, hoặc là thumb up chẳng hạn, thì quý vị có thể nhấn vào đó. Nếu mà quý vị đồng ý, quý vị thích thì quý vị có biểu tượng qua những cái hình ảnh đó. Bây giờ tôi trở lại với cô Jeffrey. Quý vị biết không, tôi thấy ông John Chen đứng lên và tôi cũng muốn đứng lên để nói chuyện với một cách hứng thú. You that don't know what that means or how or why this is significant, we changed the theme. Well, we didn't change it. Hôm nay là ngày bao nhiêu? Hôm nay là ngày 15 tháng 6. Nếu mà quý vị chưa có biết đến thì hôm nay tôi muốn đánh dấu một cái ngày này, nghĩa là cái ngày chúng ta nói đến việc kinh doanh, việc thương mại của chúng ta qua Zoom. Tôi rất là cảm thấy hứng thú. Tất cả mọi thứ này đều xảy ra ở trong một cái phòng họp như vậy với tất cả mọi người. Tôi cần phải chậm lại. Mouth can do this. Okay, so that is a reminder to me, but it's also a reminder to our panelists. Okay, so if y'all see me, cái miệng, quý vị biết đó, cái miệng của tôi là cứ nhấp và tôi nói chuyện rất là nhanh, và bây giờ tôi phải nói chậm lại, địa rằng tôi phải nói chậm lại để cho những người dịch để mà có thời gian lắng nghe và dịch lại cho quý vị. Và không phải là tôi chỉ nhắc nhở tôi, và tôi nhắc nhở tất cả những người có thể phát ngôn hôm nay, cũng có thể tất cả mọi người đều phải nói chậm lại. But I will say that Juneteenth is an amazing opportunity for us and everybody. And it's really something that we all should celebrate. I know the state of Washington is celebrating Juneteenth starting in 2022. That's super exciting to me as a Black woman, but also to everybody. Tháng 6, sáng thấu, Juneteenth có nghĩa là tháng 6 trẻ trung. Thì chúng ta bắt đầu sẽ hưởng thụ những cái ngày đó vào tháng 6, và chúng ta sẽ bắt đầu cái chương trình hôm nay với sự show cho quý vị. Because for decades, for centuries, enslaved people prayed for, hoped for, fought for in the form of slave rebellions, running away, bought their freedom when they could. And if you read slave narrative, đã là một cái quá khứ đã trải qua ở trong cộng đồng của lịch sử của chủng tộc, của một đất nước đa chủng tộc, và bắt đầu vào những người da đen và những người nô lệ thời bấy giờ. To give me $40 a month in Fed. Trong cái thời gian đó, chúng tôi làm việc chỉ có vài đồng một ngày. Being able to go wherever they wanted, being able to wonder about
For và cuộc enslaved sống của họ chỉ có hạn hẹp trong một cái là nhỏ và làm nô lệ. Nhưng có một số thanh niên họ muốn biết được ở thế giới bên ngoài như thế nào, họ muốn thay đổi, họ muốn có một những cái sự hy vọng. Chúng tôi chỉ có ngồi ở trong này và nhìn ra, không thể thoát ra được những cái hàng rào ở trước mặt của chúng tôi. When I think about Juneteenth, I think about it in the context of Emancipation Day celebrations that Lúc chúng tôi nói về chương trình tháng 6, là chúng tôi nói tới cái hiến pháp, nói tới cái sự tự do của một thời những người làm nô lệ. Trong cái thời gian trước đề nghị Thúy Chiến. From enslaved people, the most prominent black politicians Những singing người da đen đã làm nô lệ thời bấy giờ. Và chúng tôi đã trở thành những người có quyền bầu cử, nói lên tiếng nói của chúng tôi. After a 4 years bloody civil war, still 1961 trong 1965, trong cái thời gian đó, chiến tranh những người da trắng là hành hạ người da đen. Da đen là những người nô lệ của những người da trắng. Humanitarian crisis in the South. Suddenly 4 million people have very little means to take care of themselves, to support themselves, and do so in a really hostile environment. Trong thời gian đó, khoảng 4.000 người cùng nhau đứng dậy để mà ủng hộ lẫn nhau, để mà đòi lên cái quyền tự do của quyền làm người trong nhóm da đen. From recriminations, from slaveholders, from Confederates who still hadn't given up the fight. And I remember when the Yankees stopped here, and the Yankees stopped back on the corner of the square, and they prosecuting people, you know. We go to the ground field, and they take them, hang them up with a stone. That's the punishment they got. Next time you see, they come a whole troop of Yankees, all riding horses, running, hanging on. I said, Mama, where are they going? They're all going home now. When the last federal troops leave the South, it's a signal to Southerners. The federal government wasn't going to put its might into ensuring the civil rights of black people would be observed. Trong thời gian đó, nồi chiến bùng lên và tất cả mọi người đi đứng lên giành lại quyền tự do của mình, làm người. Và những ai chống lại thời gian đó, có nhiều người bị treo cổ và bắt đầu đi tiểu bang Berlin 1833 được chuyển biến và họ bắt đầu được đi học. Sau những thế hệ, random racist violence. Và cho tới hôm nay, chúng ta một phần nào đó đã giành lại cái quyền tự do, quyền làm người. Ở đây chúng ta bắt đầu tưởng nhớ những người đã đứng lên vì lý tưởng, vì quyền tự do làm người. George Floyd's murder was a white police officer attempting to dominate and to subdue a black man who was not resisting, who could not resist. Even though slavery came to an end. Chúng tôi thấy cái
chết của George Floyd. We have never dealt with that. These are the kinds of stark Và cái cuộc nổi dậy của những người da đen đã nổi loạn lên càng mạnh mẽ hơn sau đó. How free are we? Are we free? Bây giờ chúng ta tự hỏi nhau, chúng ta đã có tự do không? Listen, I don't want to just move into our program after watching something like that because I know that Tôi không có muốn it can trigger different things in us and it can also cái gì thay đổi sau khi tôi coi lại cái video này, làm cho lòng tôi trùng xuống. I think too often we become entertained and desensitized to our history, and therefore we repeat it and we deem to that is not. Thường thì chúng tôi thấy rằng chúng ta có những cái cuộc vui và bây giờ chúng ta đang còn trải nghiệm được một cái lịch sử của những người da đen, những người nô lệ. And wealth and status, and especially when it comes to entrepreneurship. And so today we recognize that. And in community together, we're going to recognize that. And we're going to speak to that. Speak to Hôm nay chúng ta muốn nói đến để cho quý vị có thể để ý tới để chúng ta làm sao để chúng ta muốn được giành lại được cái quyền người đó. Và thôi bây giờ chúng ta bỏ qua tất cả thì chúng ta sẽ trở lại cái buổi họp hôm nay. I want you to come and definitely chat it up because guess what? John can see those things and he can bring them into the live. Bây giờ nếu mà quý vị ở trong phòng này thì quý vị có thể đánh vào những cái ý nghĩa của chị hoặc là những cái câu hỏi của quý vị ở trên chat và ông John sẽ coi qua những cái gì mà quý vị đánh lên đó để gửi đến tất cả mọi người ở đây những cái câu hỏi đó cho quý vị. Và đây là một cái phương tiện rất là tốt đẹp để làm sao để tạo những cái doanh nghiệp của quý vị, làm cho cái business của quý vị tốt hơn và sống lại một cái cách hiện hữu hơn. Và bây giờ chúng tôi giới thiệu với quý vị ông Michael McGalley. For individuals. He will introduce himself in a moment. We also have Sarah So. Sarah's with the Ally League. She promotes. Và đồng thời chúng tôi cũng muốn giới thiệu với quý vị về cô Sarah So. So that's Sarah So. Then we have Tina Boyd. She's with the Port of Seattle. Tôi cũng muốn giới thiệu với quý vị về cô Tina Boyd. Alex is with the arts. Alex
creative economy and promotions for the mixers and business development program. Cô là một cái người, Alex là cô là một người tạo dựng nên cái làm sao để cho kinh tế của càng ngày càng mạnh hơn. So we're going to go from here. So the first question I have for our panelists, no, before I ask my questions, let me give you. Và cái câu hỏi đầu tiên tôi cũng muốn hỏi đến những cái người sẽ phát ngôn hôm nay như thế nào. Hôm nay chúng ta sẽ nói chỉ có đặt trọng tâm vào làm sao để tạo dựng những cái doanh nghiệp trong cái thời đại hiện tại. Tất cả mọi người, nếu mà chúng ta có những cái câu hỏi gì liên quan đến thương mại về doanh nghiệp của quý vị, xin quý vị cứ đánh vào ở bên chat. Chúng tôi sẽ nhìn những cái câu hỏi đó và trả lời cho quý vị. Và bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu. Xin chào mọi người. Tôi là Tina Boyce, làm việc ở tại Seattle. Tôi là một người làm việc cho những người phụ nữ thấp kém ở trong xã hội trong 25 năm qua. Tôi là người có trách nhiệm để mà liên lạc với bên ngoài cộng đồng. At www.portseattle.org, and I'll make sure that gets into the chat. And I don't want to take a whole lot of time. Dạ, và tôi cũng không muốn làm mất thời gian của quý vị. Nếu mà quý vị có câu hỏi gì thì quý vị có thể vào thành phố Seattle, City of Seattle.org, và quý vị có thể tìm hiểu ở trên đó về cái thông tin của tôi. Tôi không muốn làm mất thời gian của quý vị. Cảm ơn. Và bây giờ Alex, xin Alex giới thiệu với quý vị đôi lời. Xin chào quý vị, tôi là Alex Rose. Tôi làm việc với một vài nhóm. Nó làm việc về văn hóa, về âm nhạc. Tôi làm việc với những cái người nghệ sĩ. Tôi đồng thời cũng ủng hộ nhóm thanh niên, những người làm việc có liên quan tới âm nhạc. Tôi muốn làm sao để những người đó có thể có những cái cơ hội để tham gia vào những cái tài nguyên của cộng đồng. Và những người đang còn gặp trở ngại sẽ được những cái thành công hơn ở trong tương lai. Và đi tới đó là cô Sarah. Năm ngoái tôi và một người bạn đã tạo dựng một cái công ty. Và chúng tôi đã tạo dựng một cái business làm sao để ủng hộ cho những người mà đang còn gặp những trở ngại trở thành những cái công việc của họ, sáng tạo cho những cái công việc của họ một cách hanh thông và tốt hơn. Tôi đặc biệt để giúp những cái người da đen và tất cả mọi người. Đó là một cái sứ mạng của chúng tôi. Người bạn của tôi xin lỗi là cô đã không tới được tại vì cô có những cái trở ngại của công việc khác. Và bây giờ tôi xin giới thiệu với quý vị là Michael. Tôi là Michael Mgali. Thực sự tôi trong vòng 2 năm qua là tôi đã làm việc ở trong văn phòng của thị trưởng. Và tôi đang còn làm lại một cái chương trình sẽ thay đổi về vấn đề thương mại, làm sao để cho phát triển vấn đề kinh tế tốt hơn. Và cảm ơn tất cả mọi người, cảm ơn rất là nhiều tất cả mọi người đã giới thiệu về mình.
in for you guys to talk directly with these folks in our breakout rooms. But I À, questions and I saw sau cái phần giới thiệu I have some questions myself, but I'd rather ask the audience questions. và chúng tôi sẽ chia ra phòng cho quý vị có thể vào phòng của từng người và quý vị sẽ tham dự ở đó. What percentage of Washington State is African American? And also, as far as contracting, maybe because you're for the port of Seattle, maybe they're talking about contracting with the port. What percentage of your contracting goes to African American businesses? And you're a mute, right? Cái câu hỏi của chúng tôi là bao nhiêu phần trăm người da đen làm việc có những cái hợp đồng như vậy? Dựa theo cái dự kiến và tôi sẽ không làm ở trong cái dự kiến đó, nhưng mà tôi biết được là như vậy và tôi cho mọi người biết những cái người da đen, cái phần trăm của người da đen ở trong cái chương trình chúng tôi rất là thấp. Well, Dominique put in 3.7%. So let's just say it's 3.7%. No, under that. Under that, okay. Under that. Có thể tưởng tượng rằng chúng ta có thể là khoảng 3.7%. Không, tôi nghĩ là thấp hơn 3.7%. Tôi bắt đầu làm cho cái chương trình vào cái thời gian 2004 cho tới bây giờ. Nhưng mà tôi thấy rất là ít. Tôi thấy phần đông là những người thổ dân và kế đến là người Tây Ban Nha. Và kế đến là người Á châu phải không? Đúng, tôi nghĩ là như vậy. Cái câu hỏi kế của tôi là như thế này: giá trị của một cái hợp đồng như thế nào? Have our central procurement office would have to do a deep dive and have a consultant do that, because we were asked to do that years ago and they never did the work. Mm-hmm. So I can't give you that answer either. Okay. Tôi có thể nói là chúng tôi có chú ý về vấn đề cái giá trị lúc mà làm việc với người gia đình như thế nào, nhưng mà thực sự tôi cũng không có biết được một cái câu hỏi chính xác và một cái câu trả lời chính xác cho cô. To identify who we are, sometimes we think that information is going to be used against us. So we're not necessarily checking the box when it says what's your ethnicity. We may put we may decide có thể là tại vì tôi là cái người da đen, tôi cũng muốn nói cho tất cả mọi người biết lên là cái tiếng nói của tôi cũng muốn nói tại sao vậy, tại sao cái phần trăm của người da đen nó như vậy mà cái sự giá trị của nó đã thấp, và sự giá trị của nó lại không có. From my perspective. Go ahead, Tina. Right, and what we do is we set aspirational goals on projects. So what we're trying to tôi có dựa trên những cái chúng tôi cũng đã xếp đặt những cái dự án như vậy, những cái phương thức như vậy để chúng tôi có thể giúp đỡ hướng dẫn những cái người mà chúng tôi đã làm đơn cho họ, hợp đồng cho họ, và chúng tôi đặt cho họ một cái mục đích. So if possible, put your ethnicity on there so we know, just like I gave you the number of minority contracts. Chúng tôi cũng đặt ra một cái mục đích như vậy cho mỗi cái dân tộc. Our aviation director, he is adamant about putting more of our federal projects, which are DVEs. Every project has to go past his desk so he can look at it and say, no, we're going to go seek federal dollars so we can break this apart for more WIMBY and DVE. Và dĩ nhiên mỗi cái dự án như vậy chúng tôi phải đặt ra và đưa qua một cái
người để họ có thể coi được là những cái dự án đó tiền ở đâu ra, và dĩ nhiên tất cả những cái đó đều phải thông qua một cái người đó để mà họ phải coi làm như thế nào để mà lấy được của những cái quỹ liên bang để mà ủng hộ cho những cái chương trình. Và đây là cô Tina. Tí xíu nữa là cô Tina sẽ qua một cái phòng riêng và quý vị sẽ có những cái câu hỏi trực tiếp cho cô. So I will give you grace, Tina. But please go to the chat box and answer some of those questions. Quý vị phải đón chờ để vào phòng để nói chuyện với cô Tina. For people of color, you know, within the organization, especially during Và cái COVID. đến tôi có câu hỏi những cái thách đố nào, những cái trở ngại nào mà khi cô làm việc với những cái người da màu. Tôi có câu hỏi với cô Alex. As you may know, our sector, the creative sector, was really hit very hard by the pandemic. Như quý vị đã biết, chúng tôi gặp trở ngại rất là lớn trong cái thời gian đi giới nghiêm. Put out a report in 2019 on the creative economy here in Seattle, and some of the I guess highlights from that are that there are great disparities within the creative industries, and I think that's not just limited to lower representation of people of color. Trong cái thời gian mà năm 2019 là chúng tôi cũng tạo ra một cái report để mà coi thử cái thời gian đó những cái người mà tham dự như thế nào và ai đã được ủng hộ. The resiliency that we saw in the video is something that continues to this day. But it's something that also needs support from the government. As we saw, like in the video, the military was offering protection to recently freed enslaved people. So how can government do right Và by chúng tôi đã đặt niềm tin vào chính phủ, và chúng tôi thấy là làm như thế nào để chúng tôi có thể đưa cái tiếng nói của chúng tôi. Ví dụ hiện tại bây giờ tôi thấy ở trong quân đội họ có những cái chương trình, có những cái video để mà nói lên cái tiếng nói của họ, thì chúng tôi cũng muốn được có những cái phương tiện, có những cái sự ủng hộ đó từ chính phủ để mà nói lên tiếng nói của tôi, làm sao để chúng ta có thể tạo cho được tốt hơn ở trong cái âm nhạc của chúng tôi. Và cái đó tôi muốn nói giới thiệu với quý vị về ông Michael. But I think one of the challenges that's there, and this is true for entrepreneurs in general, entrepreneurship has become something that's quite. Bây giờ tôi thấy những cái trở ngại trong chúng ta là are much more likely to become entrepreneurs because they have, and then of those people, actually people who worked in their parents' businesses or worked in a relative's business are much more likely. And so the culture of entrepreneurship, I think, is something that needs to be fostered. And that's one of the reasons that I really focus so much on mentorship, is because we have a narrative that this is really not for everyone and that this is something that is only for, sort of a select group of people who are chúng ta nói đến những cái chủ doanh nghiệp là tất cả những cái người mà làm chủ doanh nghiệp có như là thuộc gia tộc, gia đình luôn luôn được thành công hơn, tại vì đó là một cái công ty của gia tộc. Còn những người mà làm business từ cá nhân của mình, từ một không có tiền mà tạo thành cái business, đó là một sự rất là khó khăn. Bây giờ tôi sẽ giới thiệu với quý vị đến cô Sarah So. Dạ đúng rồi, chúng tôi hiện tại đang nói về những cái ngân sách và ngân quỹ để làm sao ủng hộ cho những cái thương mại nhỏ, những cái doanh nghiệp nhỏ để họ có sức để mà tiếp tục cái việc công dân của họ. Làm sao để có những cái tiền đó để mà có thể hỗ trợ cho các
doanh nghiệp. Và dĩ nhiên dù hoàn cảnh như thế nào thì mỗi ngày cái công việc của họ cũng phải mở cửa để làm việc, cho dù tất cả mọi cái sự khó khăn hiện tại bây giờ rất là khó khăn. Và bây giờ tôi thấy trong cộng đồng người da đen là một cộng đồng bị ảnh hưởng nhiều nhất, tại vì tôi thấy trong cộng đồng người da đen không có một cái gì, tức là một cái căn bản. I'll drop it in the chat box. But it's building your business through access to capital, but funding your business growth through alternative methods, not so much. Trong ngày 3 tháng 8 chúng ta sẽ có mở ra một cái cuộc họp và một cái cơ hội cho tất cả mọi người để mọi người có thể helping you to fund your business growth through alternative và đạt cái mục đích cho quý vị, là một cái mục đích của quý vị tới tham dự để như thế nào để quý vị có thể xin tiền hỗ trợ để mà tạo dựng lại cái cơ sở cho quý vị. Đặc biệt trong cái thời gian mà chúng ta bị khủng hoảng kinh tế về vấn đề Covid. Vào ngày mùng 3 tháng 8 chúng ta sẽ mở ra cái buổi họp đó cho quý vị tham dự vào để quý vị có thể làm sao xin tiền để được hỗ trợ. Tôi sẽ bỏ ở trong cái chat box để cho tất cả mọi người có thể vào đó để coi, để quý vị có thể theo dõi để vào cái buổi họp mà chúng ta sắp sẽ mở ra vào ngày mùng 3 tháng 8. Và kế tới chúng tôi sẽ giới thiệu cho quý vị nhiều những cái người ngôn viên phát ngôn khác, tại vì họ có nhiều cái cơ sở khác, họ có nhiều những cái kinh nghiệm khác để cùng chia sẻ với quý vị. Wow, tôi thấy được, bây giờ tôi coi ở trong cái chat box thì tôi thấy it's out there now. We have it in a live stream. It will be available on our YouTube channel. We'll share with everyone. Tôi không thể chờ đợi được, tại vì tôi thấy cái cuộc họp này rất là giá trị cho tất cả mọi người và chúng tôi thâu và chúng tôi phải bỏ lên trên để cho mọi người có thể coi lại lúc mà quý vị có thời gian. Và đây là một cái cuộc họp rất là sống động. Hiện tại bây giờ tôi thấy chúng ta rất là tốt, và bây giờ thấy ở bên chat này, và chúng ta đang còn trực tiếp quay cái buổi họp này. Thành thử ra chúng tôi không biết được rằng bao nhiêu người theo dõi. Và Jay, ông có thấy khoảng bao nhiêu người coi không? Tôi thấy có nhiều cái có thấy nhiều câu hỏi, có nhiều người tham dự vào ở trong chat, nhưng mà tôi không biết được là bao nhiêu người đang còn coi chúng ta trực tiếp quay như thế nào. These mentors, peer-to-peer, we're here together for that. Bây giờ chúng ta tất cả những cái người có thể là cố vấn cho quý vị, những cái người cùng sát cánh cùng quý vị để có thể làm sao để hỗ trợ cho quý vị về vấn đề tìm cho quý vị những cái phương án, tìm cho quý vị những đường hướng để làm sao mà quý vị có thể hỗ trợ quý vị về cái mặt tài chính, hoặc những câu hỏi mà quý vị có, làm sao để cho khuếch trương cái business của quý vị càng tốt đẹp hơn.
Chúng tôi đã bỏ vào những cái tài liệu và ở bên chat để quý vị có thể vào đó để coi, để quý vị có thể hỏi, để chúng tôi có thể tiếp tục hỗ trợ cho quý vị sau cái buổi họp này. Tất cả mọi người phát ngôn ở trong này đều là một cái họ có những cái giá trị đặc biệt riêng của họ, mọi người đều mang tới cho chúng ta những cái lợi ích mà cá nhân người đó đã sáng tạo ra và có thể hỗ trợ cho quý vị, hướng dẫn cho quý vị tất cả mọi đường bước mà người ta đã làm qua. Xin chào mọi người. Bây giờ đây là nhóm người thứ hai. Tôi sẽ nói với quý vị từ giới thiệu đến quý vị nha. Ví dụ giống ông Henry. Henry, ông sẽ giới thiệu về ông. And then we'll move into just like what happened with Jennifer and us, we'll move into our round of questions. Bây giờ giống như vậy thì giống như lần đầu tiên vậy, thì từ giới thiệu về mình. Tôi là Henry Wong. Tôi là một cái người tìm ra những cái tài nguyên cho quý vị về vấn đề thương mại ở trong vùng Tây Bắc. Chúng tôi ở đây chúng tôi sẽ ủng hộ quý vị, mở cho quý vị những cái phương tiện cho những người cho những cái tiểu thương nhỏ có gặp những cái trở ngại, và chúng tôi có thể hỗ trợ cho quý vị về mặt tài chính. Chúng tôi bắt đầu thành lập cái công ty của chúng tôi vào năm 1997. Chúng tôi có những người làm ở trong đó, ví dụ những cái người làm loan, những cái người làm việc để mà hỗ trợ về mặt tài chính, thì quý vị có thể mượn tiền để cho quý vị có thể khuyết trương với cái business. Và chúng tôi có tất cả những tài liệu và tài nguyên đó để cho quý vị có thể coi qua, và tôi sẽ bảo ở trong chat thì quý vị có thể coi vào đó để quý vị có thể đọc và tìm hiểu về thông tin của chúng tôi. Và bây giờ tôi xin giới thiệu về ông Muchel. Muchel có thể giới thiệu về những cái gì ông đang làm. Tôi là một nhà nghệ thuật. Trước đây là tôi chỉ có làm nghệ thuật thôi, nhưng mà sau đó tôi trở thành một người huấn luyện. Và từ năm 2016 tôi trở thành một cái người làm về kinh doanh. Tôi đã bằng nghề đó và trở thành thầy giáo. Và tôi sáng tạo ra những cái chương trình làm sao để làm ra những cái video cho trường học. Cho những cái thương mại. Và hiện tại chúng tôi làm những cái gì để phát triển ở trong cộng đồng, tạo những cái chương trình video để đưa những cái thương mại đó ở trong cộng đồng. Đặc biệt tôi đang làm với cô Jennifer ở trong cộng đồng da đen. Tôi là Ben Ham. Which looks at fun and creative ways to activate our public spaces in the city, primarily the streets, sidewalks, and our roads. Pre-pandemic time. Tôi làm việc với trong thành phố Seattle về những cái đường phố. Tôi làm nhiều cái phương án và dự án cho thành phố.
Our programs include our Safe Start permits, which are free permits that businesses can get for. Và chúng tôi sẽ đưa ra những cái giải pháp và giải quyết những cái đơn để cho quý vị có quyền làm việc cho cái doanh nghiệp của quý vị. Rethinking our streets as places where people can hang out and build community. So, wow, this timer is really useful. And that's... Thành thử ra tôi ở đây để cho quý vị biết là tôi là cái người có thể coi qua những cái tờ đơn của quý vị để có thể quyết định giải quyết những cái gì mà quý vị cần phải thông qua ở trong thành phố. Và bây giờ tôi nói điều với cô Chara làm cho về cho bộ kinh tế ở trong thành phố Seattle. Tôi là một trong những người đặc biệt và chỉ có một ở trong thành phố về kinh tế. Tôi ủng hộ cho những cái chương trình cho những cái cơ quan phi chính phủ và những ở trong cộng đồng neighborhood house. Và chúng tôi luôn luôn ủng hộ cho tài chính cho những cái doanh nghiệp trong cái thời gian và tôi làm việc với những cái người giao liên ở trong cộng đồng và đặc biệt chúng tôi thấy họ trong ngày hôm nay. Và cảm ơn Jay rất là nhiều, rất là tốt. Cảm ơn những cái gì cô đã chia sẻ và kế đến là tôi xin mời cô Evette. Tôi là cô người về phát triển kinh tế ở trong cộng đồng. We actually provide economic opportunities to underrepresented communities. Chúng tôi cung cấp và giải quyết những cái vấn đề về kinh tế ở trong cộng đồng. Và chúng tôi cùng tư vấn và giải quyết những cái vấn đề và luôn luôn chúng tôi lắng nghe và viết xuống những cái quý vị cần và chúng tôi sẽ giải quyết những cái chương trình mà chúng tôi đã đặt ra để cho quý vị và trong đó những cái gì chúng tôi làm ví dụ để hướng dẫn và giúp những cái người mua nhà lần đầu tiên cho những người có lợi tức thấp. Và chúng tôi ngoài ra chúng tôi làm nhiều cái chương trình và hy vọng có thể giúp đỡ cho quý vị. Nếu mà quý vị coi cái đường link của chúng tôi sẽ hướng dẫn thêm những cái chi tiết cho quý vị. Nếu mà quý vị có những cái câu hỏi gì thì quý vị có thể viết ra ở trong cái chat và những cái người phát ngôn sẽ trả lời cho quý vị những cái chương trình mà họ đang còn theo đuổi đặc biệt và họ sẽ có thể hỗ trợ cho quý vị. Và hy vọng rằng người phát ngôn sẽ trả lời cho quý vị một cách nhanh chóng hơn. Yeah, so I've heard it mentioned a few times earlier today that I think access to capital is always a barrier when we're talking about the business we work with. So as with Business Impact Northwest, we try to serve as that bridge between, your traditional financing sources like banks and credit unions. So we definitely recommend. Hiện tại bây giờ chúng tôi đang làm việc với thủ phủ để làm sao chúng ta có những cái tài nguyên và tài chính để có thể hỗ trợ cho những cái business. Và những cái thay đổi mà chúng ta có, ví dụ giống nó về phương tiện tin học chẳng hạn, đó là những cái phương tiện mà chúng tôi đang còn phát triển trong năm nay. Làm sao để quý vị có thể thông qua những cái phương tiện đó có thể quý vị có thể tìm thấy được những cái tài nguyên mà chúng tôi đang còn bỏ trên mạng. Are there like specific challenges you think entrepreneurs, particularly BIPOC entrepreneurs in our area are facing that you're seeing? Mà chưa là tôi có cái câu hỏi, những cái người mà đang làm về nghệ thuật họ có những cái trở ngại gì không? Was a really tough time.
Dạ đúng rồi, trong cái thời gian mà chúng ta gặp Covid là một thời gian rất là khó khăn cho tất cả mọi người. Tất cả mọi người đều làm việc ở trên online, ở trên mạng. Thì chúng tôi phải thay đổi, phải chuyển tiếp những cái gì mà chúng tôi về nghệ thuật trực tiếp thì chúng tôi phải vào lên online. Và dĩ nhiên là chúng tôi có những cái trở ngại đó và chúng tôi cũng đã hướng dẫn một số người thay đổi từ những cái diễn và nghệ thuật thực tế bằng cách đưa nó lên ở trên mạng, trên online để cho mọi người có thể nhìn thấy ở trên mạng. Ví dụ trước đây họ chơi âm nhạc hoặc là họ làm những cái nghệ thuật thì họ phải tới những cái nơi chỗ đó. Nhưng mà bây giờ nếu mà họ làm thì họ phải làm ở nhà và họ thâu âm ở nhà, họ đưa lên trên cho tất cả mọi người đều coi. Thì dĩ nhiên trước đây là những cái người làm nghệ thuật họ làm tiền rất là nhiều thì bây giờ họ không có thể làm được. Như vậy đó là những cái thất thoát mà của họ. These type of things. So that was where we've been working, and that's where our mindset is like, how do we now not be so reactionary, but be like, proactive. Thì chúng tôi cũng thấy đó, làm sao để chúng ta biến những cái gì mà thực tế trở thành những cái thực tại, nghĩa rằng là trước đây chúng ta chơi ở bên ngoài và bây giờ chúng ta tất cả mọi điều phải đưa lên trên mạng. The folks that you're working with, like feedback around that, that kind of ties. Thì là những cái đó thì hiện tại những cái gì mà cậu làm thì cậu có thấy những cái người có đưa lại cho cậu những cái ý kiến như thế nào mà thực tế như thế nào không? Making folks aware. Yeah, so for those that are not aware, one of the key issues I'm trying to tackle right now is that currently our vending code is limited to food and flower businesses to have sales outside on the street or in front of their business. And so I'm really trying to explore ways to allow for more outdoor vending to include retail stores, a lot of artists, makers, people with businesses based out of their homes. Folks who may not necessarily have the means to be in a brick or mortar store currently. And so we're exploring pilots and permitting options to have more outdoor events outside. And so thì đó là chúng tôi đang tìm cách để làm sao để giải quyết những cái người mà làm business chẳng hạn, họ không có thể buôn bán ngay ở trong tiệm của họ thì họ có thể làm buôn bán ở trên con đường, làm sao để mọi người có thể tới đó và buôn bán, chứ là làm sao về vấn đề tránh cái phương diện mà chúng ta có thể tiếp xúc quá nhiều ở bên trong. Thành thử ra chúng ta phải đưa ra ở bên ngoài để chúng ta có thể thông thoáng hơn để làm việc. Thì chúng tôi cũng có thể làm cho những cái công việc mà buôn bán nó một cái thể phương tiện nhẹ dàng hơn. In Columbia City as well, really trying to focus on BIPOC vendors to come out. And và chúng tôi cũng sẽ mở ra những cái cuộc buôn bán ngoài trời trong tương lai. Ví dụ trong mùa hè này, chúng tôi cũng sẽ có những cái cuộc buôn bán ở trên đường phố. Chúng tôi cũng đã làm như vậy ở trên Beacon Hill và những cái những cái hàng xóm. What do you think are like how do the needs of our business owners change in a relationship versus a transactional economy? Làm sao để cho mà những cái người doanh nghiệp có thể biết được và nhìn và thay đổi được những cái tư tưởng của họ làm cách ở business trước đây. Đây là một câu hỏi rất tốt mà tôi rất là muốn nghe. Mà đây là một cái câu hỏi rất là tốt, tại vì tôi là một cái người tự làm chủ cho cái doanh nghiệp nhỏ.
there is a transaction there, and that's, you know, I think we can't get around that at this point, but what we can do is deepen, right, those relationships. And I think that if we start moving towards like a relational chúng ta không thể thay được bất cứ một cái gì nếu mà chúng ta không có tham dự vào. Thành thử ra tất cả những gì ta đang làm thì đang ở đó, và cái sự trở ngại chúng ta đang còn gặp đó, nhưng mà chúng ta phải tham dự vào để chúng ta có thể tìm hiểu ra, mà chúng ta biết để tìm cách để cho chúng ta có thể thay đổi được cái cái cuộc diện mà chúng ta đang gặp phải trong hôm nay. Xin lỗi là thời gian đã lại qua, nhưng mà tôi there's communication and there's, you know, like there's all thì these tôi thấy được những cái mà sự liên quan, những cái sự liên hệ ở trong cộng đồng rất là quan trọng. Nếu mà cái sự liên hệ có thì chúng ta cũng sẽ được tìm hiểu ở nơi nhau để chúng ta có thể hỗ trợ lẫn nhau ở trong cộng đồng. To see people and not just assume things that they can easily, you know, access things. And so I think part of that relational building is really digging deep and seeing like, what is it, what are ways that we can build trust? How do we really get to know each other? What are đây là những cái phương tiện mà chúng ta cũng thấy rằng chúng ta không gặp gỡ được nhau, thì những cái sự tin tưởng đó cũng khó mà đạt được. Thành thử ra chúng tôi cảm thấy rằng nếu mà chúng ta có thể hiện diện nhau, gặp gỡ nhau thì chúng ta mới có thể tạo ra những cái niềm tin và chúng ta có thể hỗ trợ lẫn nhau ở trong tương lai về vấn đề làm sao để cho cái doanh nghiệp chúng ta càng ngày càng khác hơn. All of these amazing people that are chúng ta cũng không có thể giữ tất cả những cái gì mà chúng ta gọi là bí mật nữa, tại vì tất cả mọi người đều có những cái khả năng riêng biệt, và chúng ta cũng tới đây để cùng nhau để hỗ trợ những cái sự sáng tạo mà họ đã được thành công trong cái thời gian qua, họ đã vạch ra trong cái thời gian qua để cho hỗ trợ cho tất cả mọi người. Yvette, bây giờ tôi có câu hỏi cho cô. Like Cher was talking about, and maybe responding to Ben's question, or Ben's talking about the you know, and the activation of the plaza there at El Centro. Câu hỏi cho cô làm sao để chúng ta có những cái sự liên hệ. Chúng ta có thể giao thiệp, chúng ta có thể cùng cộng tác cho những cái tiểu thương. What kinds of resources are there out there, and how can we connect them to our own businesses, and how can we create these types of events? Thì làm sao chúng ta có thể liên kết với họ, kết nối với họ để mà chúng ta có thể hỗ trợ cho họ được. Having those events that actually have. Và bây giờ chúng ta thấy là tất cả chúng ta đều làm qua cái hình ảnh, qua cái viễn tượng, tức như là qua một cái sự trung gian của màn ảnh mà thôi. Chúng ta không có thể trực tiếp được để mà tạo ra những cái cơ hội để mà tạo ra những cái sự liên kết, sự tin tưởng. Hôm qua tôi cũng đã có một cái cuộc một cái tham dự vào một cuộc hướng dẫn và học hỏi ngày hôm qua. Để chúng ta tạo ra những cái chương trình làm sao tạo ra những cái điều kiện để cho mọi người đến tham dự, để làm sao một người có thể ủng hộ những người khác. Tôi cảm thấy cái sự mà làm sao để mà tạo một cái sự liên hệ nó cũng rất là quan trọng. Tôi muốn thay đổi cái sự nói chuyện một chút. Examples of innovation in that space that you want to share? Một cái thay đổi như thế nào ở trong cái thời gian mà chúng ta đã bị Covid hay không? Seeing a lot of innovation in just how businesses interact with customers, I think, and also touches on a little bit on that transactional versus relationship economy piece. It's like, you know, when you go into that transaction,
economy that we kind of shifted to quickly, and then now I think people are wanting more relationships. But I think with the transactional piece, it's a lot harder to really develop those relationships with customers and have those interactions that lúc mà chúng ta tạo dựng ra một cái cơ hội, một cái gì đó để chúng ta có thể làm cho cái doanh nghiệp chúng ta hơn, nhưng mà chúng ta phải thay đổi những cái thói quen hàng ngày, thay đổi cái cách chúng ta làm business để mà chúng ta tiếp xúc với mọi người, thì đó là một cái sự khó khăn. Thì bây giờ chúng ta bắt buộc phải thay đổi cả cái hoàn cảnh. Ví dụ giống như người làm ở farmer market chẳng hạn, người ta bán chợ trời, thì bây giờ làm sao những cái người mà buôn bán chợ trời chẳng hạn, họ có thể làm việc buôn bán online được. Thì đó là những cái mà sự khó khăn chúng ta bắt buộc phải thay đổi. I just wanted to ask, what resources are you looking for that would help you in your work? Bây giờ tôi có câu hỏi. Trong trường hợp nếu mà cậu đang còn gặp trở ngại trong cái thương mại của cậu, thì cậu phải làm như thế nào để cậu có thể vượt qua được? Tôi có một cái hợp đồng lớn. They have folks are trying to get them these resources, but at the same time, like chúng tôi lần đầu tiên chúng tôi sẽ giới thiệu cho họ những cái tài nguyên ở trong cộng đồng để hướng dẫn cho họ. Folks that are looking for those service providers. Và cung cấp cho họ những cái tài nguyên đó, và chúng ta cũng sẽ dựa trên những cái hợp đồng đó, chúng tôi sẽ cung cấp cho họ những cái gì mà chúng tôi có thể tìm thấy được ở trong cộng đồng. Và chúng ta thấy cái trở ngại là cái sự có cái sự biến chuyển, cái sự khác biệt. Thành thử ra chúng tôi làm sao để có thể thay đổi được mà làm cho nó trở thành tốt hơn, thông hơn qua cái vượt qua những cái sự trở ngại đó. Tất cả mọi người chúng ta tham dự vào hôm nay, nếu mà chúng ta có những cái câu hỏi gì thì chúng ta nên đặt vào chat. Bây giờ tôi có câu hỏi cho Ben. So it sounds like restaurants and maybe some retail. Is there other industries, or is that kind of the segment that you that's a great so last year in 2020 we were definitely very focused around supporting food and restaurant businesses, but also recognizing câu hỏi của tôi làm sao để mà ông có thể ủng hộ được cho những cái business họ có thể tiếp tục buôn bán và xảy ra trong cái thời gian 2020. Challenge that I know we've been facing is that a lot of our code chúng ta có những cái thách đố rất là cao về cái đại dịch, để làm sao mà làm buôn bán trong cái thời gian đó. I think one thing just kind of I've been learning from this panel discussion so far, I'm just going to share what I've learned already is that một cái mà tôi đang còn học trong cái thời gian này. Có những điều mà tôi học hỏi được, và tôi chính là cái người để mà có thể chấp nhận cái đơn của quý vị để cung cấp cho quý vị cái permit để quý vị làm việc, mở business. Và tôi cũng muốn làm như thế nào để làm cho cái công việc của chúng tôi để mà thực hiện cho quý vị một cách dễ dàng. Có thể là chúng tôi sẽ hợp tác với bên Bộ Kinh tế và những cái bộ khác để làm sao để mà tạo dựng ra những cái cơ hội cho quý vị dễ dàng hơn.
more of a neighborhood feel of how people walk and bike in Seattle. Để tạo dần cho quý vị những cái văn hóa mà quý vị đang có sẵn, để chúng tôi cũng muốn thông hiệu qua những cái văn hóa đó để chúng tôi để tạo việc nên có thể dễ dàng hơn, và quý vị có thể liên lạc với tôi qua cái email của tôi sẽ để email của tôi ở bên chat để cho quý vị có thể, nếu mà có câu hỏi gì trực tiếp thì có thể email cho tôi. Yeah, I'd love to speak on in terms of all the resources that our department has because it's very. Tôi muốn nói tới những cái tài nguyên mà ở trong cái bộ kinh tế của chúng tôi đang có. I see my colleague Dominic Meeks in the room. Chúng tôi đang nói đến về vấn đề cái phân một cái số tiền mà của chính phủ đã ủng hộ cho các tiệm ăn. The demand of the amount of businesses that need the cash support is so vast, and the way that they were able to really try to insert kind of an equitable way, whether it's. Hiện tại bây giờ tôi thấy có nhiều business đang còn gặp khó khăn ở trong cái cách làm việc của họ, tại vì vấn đề tài chính, họ cần tiền mặt để họ có thể tạo dừng lại cái business mà họ đang còn làm. Nếu mà ở ngoài kia có thể apply cho những cái phần mà chúng ta đang có. Nếu mà quý vị đang gặp trở ngại những cái khó khăn về vấn đề tài chính, quý vị có thể vào cái trang web của chúng tôi và quý vị có thể coi, có thể để message lại, hoặc nếu quý vị có câu hỏi gì chúng tôi sẽ giúp và hướng dẫn cho quý vị. Public partnerships happening within the department to ensure that. Hiện tại chúng tôi có nhiều người làm nhiều cái công việc khác nhau để mà ủng hộ cho quý vị. Chúng tôi làm việc với những cái người ở bên ngoài làm sao để có thể cái mục đích của chúng tôi để làm sao để mà có thể hỗ trợ cho quý vị để mà quý vị có thể vượt qua những cái thời gian này. Every neighborhood in Seattle has, not every, 17 neighborhoods within Seattle have a business district partners, and if they don't, oftentimes they have a BIA. So accessing those neighborhood organizations are often a way to also understand. Nếu mà quý vị 17 cộng đồng quý vị ở trong thành phố Seattle đang còn làm việc đó, thì quý vị cũng có thể vào để quý vị không có tham dự vào MBA member thì quý vị cũng có thể tham dự vào cái EOD của chúng tôi để chúng tôi có thể hỗ trợ cho quý vị. Same question. What help do you have to offer? Perfect. Thank you so much. Cùng một câu hỏi đó, tôi sẽ có hỏi với cô Yvette làm như thế nào để ủng hộ cho những cái tiểu thương. One thing that we've noticed is that a lot of the resources, there's an abundance amount of resources, but they're not translated into Spanish. So what we've done is actually done things such as do a launch and grow entrepreneurship classes that are fully in Spanish, all free. Hiện tại bây giờ chúng tôi thấy tất cả những cái tài nguyên chúng tôi có mà đang bằng Anh ngữ, chúng tôi thấy được là không có ở trong ngôn ngữ Tây Ban Nha. Vào ngày tháng 7, 19 tháng 7, chúng tôi sẽ có cái trang mạng và chúng tôi sẽ có ngôn ngữ bằng tiếng Tây Ban Nha. Và chúng tôi tạo ra những cái cơ hội để mà chúng ta có tạo ra những cái event. Different types of accesses to and trainings to help individuals increase their credit score. So there's a lending program. Và chúng tôi cũng tạo ra những cái phương thức là giúp những cái người bị xấu về tín dụng
và có thể làm sao để thay đổi con tín dụng của họ một cách tốt hơn để họ có thể mượn tiền. And then finally, we have professional development classes all the way from the finance sector to và đồng thời chúng tôi cũng có những cái lớp đào tạo đó cho những người căn bản làm sao để mà có thể apply những cái chương trình để tài trợ cho quý vị từ nhỏ cho tới lớn. Cảm ơn tất cả mọi người để tới tham dự ở đây. So I think we're moving now. John, are we moving to Angela? Is going to talk really briefly about the. Bây giờ chúng ta sẽ thay đổi, chúng ta sẽ vào mỗi phòng để chúng ta có thể đặt câu hỏi. A marketplace in response to what many of us have been talking about here today: digital equity, digital access. Different groups and small CBOs. Bây giờ chúng ta nói đến tới marketplace, một cái hình dạng chiều trời ở trong của cộng đồng của chúng ta. Support our small businesses in our neighborhoods. Làm sao để chúng ta có thể hỗ trợ những cái người ở trong cộng đồng của chúng ta ngay ở thành phố Seattle này, để làm sao để chúng ta có thể tiếp tục buôn bán ở trong cộng đồng. Chúng ta đang tạo dựng một cái danh bạ để mà tất cả mọi người có thể vào ở đó để có thấy được là những cái tên của các business đó. Page that highlights the different e-commerce. Và tôi đã tạo dựng lên một cái website để cho quý vị vào đó để quý vị có thể thấy được tên của tất cả những cái business ở trong cộng đồng. So now we are live as well, and that website is being shown. Chúng tôi đã tạo dựng nên một cái sứ mạng và một cái viện, một cái phương hướng để chúng ta có thể đi tới cái mục đích đó. Venmo or PayPal options for selling product or services. This is not just about brick and mortar. This is also serving. Bây giờ đây là một cái ví dụ mà chúng tôi muốn đưa lên cho quý vị đây. Một cái business họ chúng tôi sẽ đưa lên những cái hình ảnh, ví dụ như 10 cái hình ảnh lên ở trên mạng, giới thiệu về những cái gì mà business đó đang còn làm. Đây là một cái cơ hội để mà cho quý vị có thể giới thiệu về cái business của mình. Thì đây là một cái công việc rất là tốt mà quý vị có thể không phải là chỉ có những ở địa phương mà quý vị tất cả mọi người ở trên tất cả mọi người trên toàn cầu có thể nhìn thấy quý vị và buôn bán và làm việc với quý vị. We're doing a cohort for small businesses that really need the language support Shara was talking about. Và đồng thời có một cái vấn đề nhỏ mà tôi cũng muốn đưa đến cho quý vị là chúng tôi muốn làm việc để hỗ trợ cho quý vị là bằng cách là hỗ trợ những cái thương mại ở những cái tiểu thương ở trong community, ở trong cộng đồng về cái ngôn ngữ. Nếu mà những ai có những cái trở ngại về ngôn ngữ, chúng tôi sẽ hướng dẫn quý vị, hỗ trợ cho quý vị về những cái ngôn ngữ mà quý vị đang gặp phải. The toolkit partners that we're working with. Ở trên mạng chúng tôi đã làm việc với 2 người hợp tác cùng với nhau. This webinar, this meeting that we're doing here live, but outside of that, so one-to-one, person, we're able to refer businesses. Chúng tôi không những làm việc cho mọi người, đưa cho mọi người biết những cái hình ảnh ở trên này, và đồng thời chúng tôi cũng làm trực tiếp ở bên ngoài. Chúng tôi sẽ hướng dẫn
trực tiếp với những cái người nào mà hiện diện trực tiếp với người đó để làm sao để có thể hướng dẫn và hỗ trợ cho quý vị. Thank you. Now I think we're moving Dạ, forward. cảm ơn tất cả mọi người. Bây giờ chúng ta sẽ chia ra từng phòng. Và chúng tôi sẽ tiếp tục hỗ trợ cho quý vị. Zoom with us, you have the opportunity to jump to another channel and check that out. Nếu mà quý vị đang ở trong phòng này thì quý vị có cơ hội để đi vào một cái phòng nào riêng biệt mà quý vị tự chọn lựa để mà phù hợp với cái doanh nghiệp của quý vị. Continue and participate in the breakout rooms and get more face to face with some of our. Nếu mà quý vị muốn ở lại trong phòng này thì quý vị cũng có cái cơ hội đó để chúng ta có thể gặp mặt nhau như vậy. Quay trở lại với cô Jennifer nào. Check out this graphic. Look at Mari Shabuya. Thì đồng thời chúng ta cũng có chia phòng ra. Và bây giờ chúng ta nhìn qua cô Mari, cô đang còn vẽ lên một cái bức tranh nói về cộng đồng của chúng ta. Cô ta là một cái người rất là tuyệt vời. Xin nghe thì bây giờ chúng ta sẽ chia ra từng phòng khác nhau. Thì quý vị ở trong này quý vị có thể tham dự vào một cái phòng nhỏ hơn. Đây là một cái cơ hội rất là tốt cho những thương mại. Thì bây giờ cô Fernandez, xin cô giúp tôi. Bây giờ cô chào với mọi người ở trong Facebook giùm tôi. Tôi xin cảm ơn tất cả mọi người ở trên Facebook đã tham dự vào cái cuộc họp trực tuyến của chúng tôi. Và kế tới tôi sẽ có những câu hỏi cô Lisa đang ngồi trên một cái ghế nóng để chờ đợi những cái câu hỏi của quý vị. Nếu mà ai có những câu hỏi, quý vị có thể để lại những cái email của quý vị để quý vị chúng tôi có thể theo dõi quý vị. Và bây giờ cái bây giờ chúng ta sẽ chia ra 5 phòng. Finalist là phòng số 1, Jay là phòng số 2. Và cái phòng chính là cô Angela sẽ là phòng đây để nói về cái business. Nếu mà quý vị muốn thay đổi phòng thì quý vị có thể bấm ngay chỗ là break room. Và chúng ta sẽ nói tới đề tài cộng đồng làm sao chúng ta có thể liên kết được với nhau. John, có phải ông ở lại trong cái phòng chính này không? Và tất cả những người thông ngôn cũng sẽ ở lại trong phòng chính này. Rồi bây giờ chúng ta sẽ vô trong cái view thì chúng ta sẽ thấy mặt của tất cả mọi người ở trong này. Ask the interpreters what the experience was for this one. Now, I know that Lillian, Edis, and Levine have done multiple, have done them all. We have actually, this is number 5.
And so it's kind of exciting to have more opportunities, each time. So my question is, for those of you who have interpreted in these before, is it getting easier? And then the second question I have is for Fitsum, who's in for the first time. I'm just curious what it feels like for you as well. Can we do that? Remember to come back to the English channel to answer, and then you can go back to your language channel. Yeah, Yes, go ahead. Fitsum. Oh, Are you alone, Angela? yeah. Okay, well, I'll stay here. I was going to one. And I think one other issue that we have that we haven't totally worked out is making sure that we're on the English channel when we need to be on the English channel and switching back to our language channel. So just now, Fitsum, you were on the English channel and I could hear you just fine. Um, but Iris, I think, right? So we all have to kind of remember that. I know that there's a little bit of a technical issue for the Facebook. I was hearing from people who are watching on the Facebook that they could not hear us. So John Channel, we'll work through that to make sure that we get it right next time. But that is another reason why we like to do a tech rehearsal first, and make sure. So in this room today, I'm sharing a little bit of the backstory, the behind the scenes with everyone who's in here with us, to understand that this is a team. This is teamwork. It takes a community to reach community, or maybe I can say it that way. It's like the work that we do when we come to this meeting early. The interpreters and the panelists are asked to come early. We are really trying to work through the tech questions to make sure we're able to connect. So Mari is doing has a projector screen and to show that visual communication. So, and you are here, the interpreters are here to try to capture the content and the concept, and not word for word necessarily, but to try to capture the content. So it's a brain spinning kind of. I think Fitsum, are experiencing that. So now, would anyone else, Levine, I see you're off mute. Lillian's off mute. Can one of you speak to how it is for you now? Okay, let's try this. Thank you so much. Okay, Lillian, now we're back. So yes, now when we are off the whole interpretations, then the interpreters were able to hear. So that's what Elise was saying when Visam was sharing that she couldn't hear. So this interpretation mode sometimes pretty tricky. We don't know who would be hearing us, but anyway, I think I really appreciate the captioning this time. It helps a lot because it gives me a little bit visual cues of what I might have missed or what I'm reading, if that's correctly. I feel like in-person interpretation sometimes easier. I don't know, maybe it's the sound that's happening, because in here I'm hearing myself really loud and hearing the voice, so it's like that overlapping. I don't know what I'm hearing. Am I hearing myself or hearing the interpreters? But that's something that I guess interpreters have to work out on their own to switch off the ear somehow in order to get it working. Otherwise, it's just so loud, me hearing myself all the time but not hearing the
the speakers. Levine? Actually, the same at Lillian, I like it because the caption on, but the problem that I also have because the caption is right in the middle. Sometimes, Angela, you switch from the one panel to another panel, so I just see when the people switch to talk and appear to that person, so it covers the caption, so I cannot see the caption very well. But beside that, because we have been to many panels before, so I kind of, earn a lot of experience. I sometimes focus on what the people talking and break a little bit and do talking what I'm, I have to translate it. But sometimes I mix in the middle because when I translate it and my eyes still need to read, and sometimes I miss the captain. But it's good when I talking, I'm reading and then continue talking what I just read. Very helpful. Yeah, Lovey, you can try to click the caption box. You can move it around. Oh, really? Yeah, you can try. Click it and then drag it. You can move it around. Yeah, that is true, Lillian. I know someone actually taught me. Here's the other one too. Subtitle setting. You mean? No, just the caption showing up on your screen. It's a black box, right, with white text or something. And you can drag it, normal, move medium, around. and large. That's really cool feature, Lillian. The second one here too is you can change the size of the captions. So if you look on the accessibility, so you go to settings on the very bottom, it says accessibility. I turn my captions all the way to the largest font. It's like 32. So it makes it easier for me to see. I have a big screen. Okay. So that's another tip there. Iris, do you have anything to add? Yeah, I think that, other times I felt a little overwhelmed with the amount of information and the amount of people talking. Yeah. And I think that this time, I don't know if there were less people, but I feel that is good because it has, it's also good for the people who are in the meeting just to receive certain amount of information that is not so much overwhelmingly. And also I like the fact that it was timed, because even though people went over, it sets the idea that, okay, now I'm over, like I'm going over time. I gotta like cut it, or I gotta synchronize the information. You know what I mean? Yeah. So yeah, definitely. I don't know if it's my concussion that I'm better, but this time it was easier for me to translate, or it was a combination of things, and I like this format. I think it was good. Also more dynamic. The questions, it was good to have like questions to the panelists. So yeah. We're starting after the first one last year in August. For those of you who weren't with us, we have new features like the captioning. All of these things really help the communication, and I just wanted to say that it's wonderful we're talking about this here. I think in this room, I feel like if we had a bunch of panelists or small business people here as well, it would still be beneficial for everyone to understand kind of what the behind the scenes and also working with language, what that means, and what the technical and the relational characteristics, I don't know what word to use, of bringing this into the work. So even when I'm doing work one-to-one with business owners, it's just so much better. The complexity, the deepening of the relationship is so much more valuable and more, you get to trust, a place of trust more quickly when you have language support. Yeah. And all of these technical issues we're talking about right now apply in these other situations, in physical, day to day, in face to face, in any kind of communications across the board. Bringing multilingual into it requires this type of thinking and planning, and so thank you for sharing your learning. And I think for the September event,
we will apply what we're learning here, right? Um, um, and thankfully we have this captioning for going forward through through Jay, which is really beautiful. So Yeah, Angela, I think that one of the things too for all you interpreters, especially those of you who've been here from the beginning, you've seen the progression, right? We're in our fourth or fifth one, and how much easier it's gotten. I think that's what's great is the repetition of doing this more than once. I think it allows each of you to do this. I think the next stage really here is let's really reach out for September's program to all these different communities. I would love to see, 30, 40, 50 people of that language here so that your work is even more shared. And we just got to find the ways, I think, to do that. And again, just us having the video of all these. We now have videos of all of your 5 languages, right? And that's something too you should really share. I can tell you from my experience, this is still the only meeting I know that really has this much experience with interpretation. And I'm in a lot of Zoom Facebook groups about nationally. Yeah, John is national. internationally. International. And so what I'm telling you is that each of you too are really ahead of the curve. Most people haven't even tried it. They saw that it existed, but haven't tried it if they even know about it at all. So people are coming to these meetings, as John's, just to tag onto what you're saying, people are registering to participate in these meetings from King County Library, Kirkland, government, and Tacoma public agencies. People are coming here because of their interest in producing something like this and being able to communicate with their communities. This is a format that's valued and starting to be seen. And was our guest here, Angela? Yes, she was here. She actually, that was that was Skipta? No, she was from Rebecca. Rebecca from. I have to look up where she's from again. ISRD. Yeah, she's working on a CID-BIA multi-language program too. That's like open for comment, so that they can have multiple So ISRD is like building code permitting stuff that people Yes. need to build in Chinatown ID. They need to go through a process to get stuff built or just a signage put on, change the color and all that because it's a historic district. So Rebecca is trying to learn and see and learn from John, especially how to make it work for interpretations and all that. And I will be supporting her for the interpretation as well for the Cantonese or Mandarin. And Levin will be too, I believe. Yeah, Levin or same Tammy. here. I'm the one that add Angela, your name, your phone, and your email. So she's the one that contact you, and she sent me an email and she said that John very knowledgeable, very helpful. Yeah. And she said that she attended today the meeting today to see what we're doing, and she can learn it from us. Well, I just want to. Can I share screen now, John? Y'all to just my messy screen, but I will show the. Angela, do you want this section interpreted? We can actually turn it back on and get a recording of this if you like. Oh, that would be amazing. So interpreters, I'm going to go ahead and turn back on the interpretation, and then we'll let Angela go. And I'm just going to try to make this bigger. Great. If everyone can switch to their language. I'm watching for 1, 2, 3, 4. Fitsum. We're waiting for Fit. There we go. So Angela, you're clear whenever you're ready. Thank you. So I really wanted to communicate about this training that's coming up for certified producer. It's for BIPOC web producers who are excited about this format where we have multiple channels for language and also the graphic recording is a channel. So we are providing a multilingual format that will then so if you participate in this training opportunity, you will get the full
experience of how to do it, practice with it, coaching, and we have, I think we have 5 or 6 seats open. There is a stipend available. The opportunity includes the fee, the registration fee for the training, and also includes opportunity for a stipend. So that you'll receive one of John Chen's books, Engaging Virtual Meetings, and you will also get an opportunity, as it says in the schedule, you look below the lineup of classes to see the additional special opportunity on the 23rd for if a student that wishes to participate in these classes that John is facilitating, they will get an opportunity to lead. Some of that will happen as part of the training as well. So you get an experience in behind the scenes and the technical side of how to run these meetings. Let's see here. I need to change to my next thing, my next document. Hold on one moment while I get rid of that and move to this. I really did. I did also want to share about the Essential Southeast Seattle webinar. The page, sorry, is available. All business owners in Southeast Seattle have the opportunity to create their own business profile. Here they go to www.essentialseattle.com, and even if you just go to the main website and scroll to the bottom, there's the buttons that show how to sign up. Then also there's a cohort that we've launched for BIPOC women or immigrant-owned businesses in Southeast Seattle to receive more in-depth technical support, so that in order to get, you'll get assessment of your digital needs, assistance to establish a business profile on the Essential Southeast Seattle website, and assistance with basic in-language training to upload your product photos and information, so to really make sure that profile it works for your customers. And then also we will provide advocacy, one-to-one advocacy, to connect you with other community resources to address any of your small business needs, like funding, market research. Sorry, if you have lease negotiation issues, any of those types of needs. Let's see. So now I'm going to come out, I think, of that. So Angela, like the genesis of that project to the Essential Southeast Seattle project, where was this program started? So in last March, I'm going to scroll down to the bottom of this page to share with you the different groups that are involved. In March last year, Sarah Valenta from Homesite reached out to us. We worked together for different programs like Plate of Nations, and you may have heard of Plate of Nations. And I've worked with Sarah for a long time. She sent out an email and said, hey, we need to do something to serve our small businesses during this shutdown. Who's open? Let's make sure we get those essential businesses in front of shoppers. So we created a directory
And meaning somebody from each one of these organizations is already serving small businesses in their neighborhood. Rainier Ave Business Coalition actually serves from Genesee to Brighton. So from Beacon Hill to Rainier Beach, we've got a representative working to share the contacts and make sure we're finding who's falling through the gap, falling through the cracks, and who's not able to be virtual and get in front of their customers. So we recently received a grant from Comcast to build out this site. This is the site that shows all of the Seattle and beyond, all of the other platforms that are the same, the similar e-commerce, Ballard, Capitol Hill, West Seattle, Pioneer Square, as you can see, also California, Hood River. So the company DEI Creative is the producer of this platform, and so they helped us build out our site. As you get down here to the bottom, you see Africatown is not live yet, but they are live, but they just haven't. See, here we are, Essential Southeast Seattle, and it's live. So that will take you here. And businesses, small businesses that are interested in finding a resource can click on the resource library tab and find, have access to many of the organizations that are providing resources out there. But they can also see our website the page that talks about our cohort. So the digital access cohort is for, like I said, small businesses that that really want that one-to-one support to get online. This is a really beautiful opportunity. It's free to businesses. You can put up any of your 10 photos, so you can show off your product or your service, and people can find your business with this fabulous map. You just go to any one of the districts and you'll see the businesses that are already in here, right? These are the businesses that have already created a profile. There are many more. Can you imagine how many more businesses there are in Southeast Seattle? So why we're working with interpreters and the community liaisons through Department of Neighborhoods is so that we can reach out to those businesses who would benefit from being here, being visible here. A lot of promotions going out there through multiple channels to promote this website. So that means we're promoting you as a business owner, and if you're here. So this is free marketing for all of these businesses. So now we have 5 languages that if they can hear this, all they need to do is fill out the form and they will be listed on this site too, correct? Correct. Okay, we're about 15 seconds to go. So I'm going to play some music as the rest of our guests join us, and Jennifer Ness will facilitate us into the close. 3, 2, and 1. All right, Jennifer Ness, we got everybody back. We got about 6 minutes for a close. You want to lead us to a close? Absolutely. I'll tell you what, that just, we were right in the middle of some good conversation. That's okay. But this is just the first of many, right? Because we're building this business of community. And so I do want to open it up and let you all know that every Friday morning at 10 o'clock,
we have similar conversations around Black-owned business excellence. And if you're interested, I'll put it in the chat, but basically every Friday, 10 o'clock, we meet on Zoom and we talk about similar issues. What's going on with our community? What are the barriers? What are some of the challenges that our Black-owned businesses are facing, and how can we assist them? And so we're doing that. We've been doing it since November, and it's been going amazing. We have some awesome events coming up similar to this, where we're just talking about. Our next one is looking at some alternative ways to finance your business. But don't let this be the end of you building this business of community. What is that? All right, let's open the channel up. Closing comments for today. Oh, I wasn't done. I wasn't done. It was just some crackling noises. So I was like, what is going on? My bad, Jennifer. That's Angela's busily typing along. Okay. So listen, let's open up the chat. I would love for you all to express in maybe 6 words or less how this was for you. Was it beneficial? Is this something that you see moving forward that you want to be a part of? And who else can you share this information with? Because if we are all over here getting fat on this information and our neighbors are all over here starving, right, and not getting the information, are we really effective, right? So please, in the chat, just talk about what you got from this, what you'd like to see moving forward, and how we can reach additional folks and make sure that the people who need it the most have access to the resources, okay? And so thank you all for being here. We definitely want to establish some goals. You will receive an assessment, a post-assessment, because we want to understand what was the most engaging part of this and what parts we should keep for next time, or which parts we should take out, or should we go in person? Is this virtual? Is it good, right? So we want to hear all of those things from you all, because you all are the people who are important. And I just want to say thank you to every single interpreter here. I mean, from the Spanish to the Vietnamese to the Chinese to the Amharic. I can't think. I'm sorry. I might be saying that wrong. Amharic. I feel like I'm saying it in that language, okay? And even from the visual interpretations, this what makes this inclusive. We want to make sure that if folks are not able to really follow along in English as quickly or as well as some of the rest of us, that they get it in the language that they understand. So this has been amazing. I do want to highlight Marie, if we can highlight where she is at this point. But you all do know that you will be getting her presentation. Look at that. Pretty amazing. You'll be getting her presentation in the follow-up email. All right. Look at that. Wowzers. Yes. This is amazing. I love this stuff. Okay. So listen, if you have questions, if you have comments, even before you fill out that survey, please reach out to Angela and Jay. Their goal is to make this amazing and to keep it growing and flowing, okay? I'm going to turn it back over to Angela and Jay. All right. Thank you, Jennifer Nass. This was amazing. We were in the main room. While you were in breakout rooms, we were going through some of the technical issues around making sure interpretation is available. And I feel one of the outcomes of that was recognizing that the technical issues in a virtual space, that we all come together early before this event starts at 9. Everybody needs to know this is a community here, right here, in big time, because even the technical stuff, as we're working through that, we need to be a team. Mm-hmm. So the interpreters are part of the team. All of the languages that we're addressing we're all the panelists. We're all part of this team. So and the team means also that we're all aligned in serving the small business community. And what better place to come back to in a virtual space
as we move to hybrid and as we move to more open, again, I guess I just want to make a statement about this, what I have found in the virtual space as far as community building has been amazing. It's expanded the experience for me in so many ways, and I don't want that to end. So I feel like the Business Resource Open House, and Jenna Finesse was talking, we're all doing some stuff virtually. It's really worth this, taking that step to move into the virtual space, to be part of community in this way as well. Please reach out and let people know about these events, these virtual events. And if you're timid about being in a virtual space, break through. Come talk to one of us, and we'll help you come into this place. Thank you so much. Oh, sorry. Oh, go ahead. I'll just say thank you for the opportunity. I have learned so much in today, in all of these open houses that we've done, and check out what John is doing there on the screen. Look at his setup. I mean, it's the amount of learning and the opportunity to learn from y'all and from these programs is just amazing. So I'll just end with that. So thank you for that opportunity. All right. Over to you, John. Wrap it up. Thank you, everyone. Feel free to chat your kudos or thanks. I'll take us out with a little music. If you want to hang out, you can ask Angela or Jay any questions. Otherwise, you're free to log off. Thank you, everybody. Great program. We'll see you at the next open house. You can hit View Gallery on the top right, and you can see everybody again. View Gallery. Thank you, Rodney. Thank you, Henry. Ben, such a great event. Yeah, thank you, everybody. Excited for the next one. Thank you, Mari. Look forward to the final graphic. I can't wait. I'll have it to you later today, Angela. Beautiful. Yeah, we'll talk. All right. Yeah, y'all, this was such an informative, energetic session. Thank you so much. I was laughing and smiling the whole time. So Me too. Appreciate y'all. I don't know if we're sticking around, but man, I got to go to the bathroom. Yeah, me too. All right, Angela, we're out. We're good? Yep. All right, everybody. Thank you so much. Thanks again to our Bobby, our closed captioner. Great to see that. We'll look forward to that on the replay. We'll see you next time. Cheers, everyone. Thanks, everybody. Thank you.